thì anh ở Cà Mau em đi chơi ơi. Chị thấy em có một cái bài song ca đào thôi. Xin chào anh Trương Hoàng Hôn. Nghe nói Cà Mau xa lắm, ở núi chỗ mà anh đồ nghề nào. Nhà chi đường xa không tới, về để nói với nhau mấy lời. Rồi mãi chèo sông bóng đông, đêm vắng kịp lời chờ. Về thương vô cùng. Hai tiếng Cà Mau nghe xa lắm chi qua. Tôi nhận lá cà nơi dẫn đường vào xóm nhỏ lòng bỗng khôn khi trở lại quê nhà. Hay quá em gái rồi. Rồi đời đòn ngang như bóng còi đa gà. Mong mỏi về thăm xóm làng quen thuộc. Về tới năm trăm sau những trận mưa chiều, mặt nước sông đầy con sóng mùa lao sao, xóm lưới gần hào hương cao lành tối trắng. Hôm nay xin giới thiệu với tất cả anh chị em tiếng hát của em gái Mỹ Châu Cần, em gái đang bình luận trên đường tay của Huyền Lê. Người mãi chèo sông mong đông, đêm trắng kịp tới chợ Cà Mau. Xuống nghe ngày chim sông ngớt, người Cà Mau dễ thương vô cùng. Thêm mù đầm giới đợi trời máu xa, vừa lúc canh khuya nghe gió khuya. Nhìn cánh cò hai lần quốc lửa mây nhà, trên chiếc xuồng con từ từ cập bên, với hình ảnh diệu hiền của cô gái Cà Mau. Trận gió thu về để cho ngày khá xuân sáng, cô gái nhỏ nhẹ là người xinh đẹp quá. Gánh gạo quần dai ngược từ lớn dốc đá, đôi má ửng hồng vẫn nở nụ cười duyên. Em gái thân Lê chuẩn bị nha. Về cái nước đầm dơi, nghe ai ru câu ơi ơi. Thương em nhìn đầy lỡ thời, coi niềm nghe sắc thấy đông tim tôi. Chừng nào về năm trăm, nhớ nhau qua lại cũng gần. Một lần về ôm anh nghe mối bye.
trà sen trước dòng kênh có cánh bông tràn điểm trăng. Nghe tiếng mũi gió nghe tôi bỗng nhớ đến người em gái nhỏ đem cà mau gió quyện khói sương rừng. Dần dần đông đây vọng lại tơ đồng, những lời ca cũ như lời thương nhớ, mà những phút bập bóng trầm là nghĩa nặng tình sâu. Từ ai nắng quang lên mũi cà mau, có một hình ảnh đẹp cuối dùng trời đó. Dẫn đến thăm em trên mảnh đất hiền hòa. Thì đây xin chào tất cả anh chị em một lần nữa nha. Xin chúc tất cả anh chị em một buổi tối thật nhiều mai mốt gà mai hoa. Dạ anh gửi qua Đức Quyền Lê ạ. Em đứng mình nơi một duyên dáng mời khách là buồn. Cà mau mặc thêm áo mới, về Cà Mau là thấy thương em rồi. Cả nước nắng gắt bây giờ xuân thu quá. Còn em thì lớn hơn rồi, em thêm đẹp thêm xinh, khi em cầm tay tái một mình trên sông. Tóc em nhộn nắng thu vàng, vàng phất hương trà giang trà. Rất là hay tiếng hát của em gái Mỹ Châu Trần. Cảm ơn em rất là nhiều nha. Cảm ơn cả nhà thân yêu đã cổ vũ cho hai chị em ạ.